Các bạn nhỏ mau chạy đi, ở đây nguy hiểm lắm. Tên xấu xa này không được vào trường học. Mau đưa cái túi đó đây. Bỏ tay ra không là tôi cắn anh bây giờ. Đừng có cố chấp nữa. Các bạn ơi, mau đi xem cún con nó định làm gì nào. Mọi người nhìn kìa, sao đó lại nhảy xuống hồ bơi vậy? Dừng lại, để biết tại sao chú cún còn lại có hành động khó hiểu như trên, giúp mình trả lời câu hỏi. Bạn có yêu chó mèo không? Nếu có thì nhấn nút like, nếu không có thì nhấn nút đăng ký và bình luận loài vật bạn yêu. Thích nhé. 3, 2, 1. Hình như đó là một quả bom mọi người ơi. Cún con ơi, mau chạy đi, nguy hiểm quá. Đúng rồi, lại đây với chúng tớ nào, nhanh lên. Cậu giỏi lắm cún con à. Thầy trò mình cùng vỗ tay cảm ơn sự dũng cảm của cún con nào các em ơi. Cún con đúng là anh hùng của chúng ta.